Xin chào anh em, lại tiếp tục chế anh em ạ. Hôm nay tôi lại bắt đầu đi vào cái phần chế cái phần hốc gió nhá. Thì trong thời gian qua thì cái hốc gió thì tôi lẽ ra là tôi đã phải chế rồi, nhưng mà lý do đến hôm nay thì tôi bắt đầu bước vào để chế, bởi vì là do hàng hóa cho nên là chờ hàng nên là nó hơi lâu. Thì đến hôm nay tôi đã nhận được hàng rồi. Thì đây tôi đã nhận được hàng. Hàng này là tôi mua từ ở trên Alibaba. Đấy, trên kênh Alibaba. Thì cái hàng này mình mua trên đó thì mới có. Chứ nếu mà mua ở Việt Nam thì không ai bán các cái này cả, cái hàng này. Đấy, cho nên là mua trên Alibaba nhá. Thì hôm nay là tôi đã nhận được hàng. Tôi sẽ bước vào để bắt đầu là chế cái phần hốc gió điều hòa. Đấy. Thì như cái phần này là cái hốc gió này thì mình đã tìm ở trên Alibaba, mình mua về. Nhưng nếu như mà chúng ta nghĩ là mua về sẵn lắp thì không bao giờ có anh em nhé. Mà chỉ có như thế này thì chúng ta về chúng ta phải mất thêm thời gian để chúng ta chế thì nó mới vào mới khớp được và mới giống được anh em nhé. Không giống như chúng ta nghĩ là mua về cái là lắp ráp vào là chúng ta có thể là xong đâu. Đấy, mà bây giờ chúng ta sẽ phải chế từ trên cái nắp cabo, lắp cái này vào nếu mà nó không vừa. Hoặc là nó thừa chỗ nào chúng ta sẽ cắt bỏ đi, và thiếu chỗ nào chúng ta phải đắp vào, chúng ta làm để cho nó thật giống, nó giống như là bản thật. Đấy, nó không được giống 100% nhưng nó phải đạt được 70-75% là để chúng ta có được cái hốc gió nó y như vậy nha anh em nhé. Đấy, thì bây giờ tôi sẽ bước vào là để chế cái phần hốc gió này để hoàn thiện cái phần tắp lô. Đấy, tắp lô của con xe Lamborghini này chúng ta bước vào đến cái phần là để hoàn thiện. Đấy, để hoàn thiện cái phần con Lamborghini. Đấy anh em nhé. Bây giờ tôi sẽ bước vào để chế luôn anh em ạ. Đây anh em nhé. Cái này là chúng ta sẽ cắt và chế vào chỗ này để làm sao nó vừa và nó giống được. Đây, nó giống thế này anh em. Đấy. Đấy, cái này anh em. Thì như cái này thì ở ngoài thị trường làm gì nó có bán anh em, đúng không? Thì chúng ta phải nghiên cứu, chúng ta phải tự chế nó ra chứ không ai bán cả anh em ạ. Đấy, thì bây giờ chúng ta bước vào chế anh em nhé. Ok anh em.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna way I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. Lonely now, I'll give up everything. Daunting though, if I could see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go, don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this. I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth. Ok anh em nghĩ sao về cái hệ điều hòa của con Lamborghini này? Nếu anh em có ý kiến gì thì anh em hãy cho mình ở phần mô tả bên dưới video nhá. Chỗ nào mà được hoặc là chưa được thì anh em hãy cho mình ý kiến. Đấy. Thì bây giờ tôi sẽ kết thúc cái phần này. Hẹn anh em cái phần tiếp theo chúng ta sẽ bước vào, chúng ta làm về cái phần như là hoàn thiện cái phần nóc cabo anh em nhá. Can't take it, in spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.